Welcome to the Law Talk Show today. Good morning, Mike and Tyler. How are you doing today? Good. Yeah, doing well. Thank you for having us on today. Yeah, thanks. Right. Everything's great. How are you? I'm all right, thank you. Okay, welcome to the Law Talk Show today. Since last couple of weeks, we've been talking about the injury and personal problem issues here, right? And we received some, some questions and some email. First of all, we could grasp because they understand more what Agruss law firm can do for them. Okay, and also, they learn a lot of issues that they have been heard before. So this is a very good show for the new audience and existing customer as well, because we've been out for a couple of events, and we distribute your business card. Also, we're talking about your law firm, Agruss law firm, and people they start to join. Now that's a good sign, good news for all of us, right? Yeah, that is good. It's good. Again, we do appreciate your time and your patience, because most of the time we're a little bit late here. We're trying to improve here, and in the future we should have some more clip about the accident, so we can illustrate how serious about the accident and some cases. What can we do for them, or the picture we can show them. How good we are, right? Yes. Yeah, we'll get that together in a couple of weeks. So when we come back on, we can talk about some specific cases and show the audience pictures. And yeah, it's scary. Accidents can be very scary. Today we're going to talk about the personal injury. That's I believe we've been talking before. But we want to go more detail and then emphasize certain case and what can we help the people, right? Hôm nay đó là chương trình chúng tôi sẽ nói về personal injury, tức là những cái tai nạn cá nhân, và luật sư Mike cũng như luật sư Tyler sẽ giúp cho tất cả quý vị hiểu nhiều thêm về những cái luật cũng như là những cái điều nào mình cần biết, mình cần phải làm khi mà mình có get info, tức là mình đụng xe, và những cái điều mà gọi là mình không có insurance hay mình có insurance, hoặc là lỗi của mình hay là không phải lỗi của mình đó, thì mình phải làm những cái điều nào. Thì mong rằng tất cả quý vị sẽ theo dõi và giữ hệ thống truyền hình cho đến giờ phút cuối. Vì những cái question, tức là những câu hỏi như là những cái demand của tất cả quý vị, nó rất là quan trọng. Nếu mà quý vị không có hiểu rõ thì đôi khi chúng ta sẽ không biết chúng ta làm gì, thì chúng ta sẽ mất quyền lợi. Today we focus about the personal injury. We have a few questions for Tyler, right? What type of personal injury cases does the Agruss law firm handle? The most common case that we handle would be an auto accident case. And when I say auto accident, I mean it could be a car, motorcycle, a car, and a pedestrian, trucking accident. Those are all car accidents that we deal with. We handle dog bite cases. We handle medical malpractice cases, where you're suing either a hospital or a doctor for something that went wrong during your care and treatment. And we also handle nursing home abuse cases. The most common nursing home abuse cases that we handle are pressure sores, so skin breakdown, and falls. And actually, I meant to mention that we also handle slip and fall cases. Most commonly in grocery stores, or it can be like in a parking lot, in a home. That is all the cases that we handle. Wow, that's a lot of cases, right? Hôm nay thì anh Chris vừa đưa ra một cái câu hỏi là nó rất là lý thú cho tất cả quý vị phải hiểu là cái Agruss law firm sẽ làm gì cho chúng ta. Thì một lần nữa, Agruss law firm thì mình cũng xin giới thiệu Agruss law firm đã làm việc trên 10 năm. Thì cái kinh nghiệm có nhiều luật sư về chuyên ngành, về chuyên môn, và đặc biệt ngày hôm nay là chúng ta nói về vấn đề mà personal injury, tức là những người mà bị thương tích cá nhân. Thì Agruss law firm nghĩa là specialize, tức là người ta chuyên môn về car accident, tai nạn lưu thông, tai nạn xe cộ, và slip and fall, tức là té, mình trên trời té, và đặc biệt thí dụ như trong mùa đông quý vị đi có thể là té trên đường hay là té ở trong cái shopping, thì mình phải biết mình làm cái gì. Thứ ba nữa là chó cắn. Đây là một cái chuyện là mình không có thể ngờ điều nó xảy ra.
là thay vì nếu mà quý vị đi trong nhà hay là đi qua những nhà hàng xóm mà mình đi trước nhà người ta mà bị chó cắn thì mình phải làm cái gì. Đó là những cái tình trạng mà mình cần phải biết, những cái điều khoản nào mình có thể nhờ đến Agruss Law Firm người ta giúp mình. Nursing home abuse thì cái này rất là thông thường, là tại vì mình bận rộn, mình gửi cha mẹ mình, parents ở trong những cái viện dưỡng lão, thì nếu mà người ta không có làm đúng tiêu chuẩn, người ta bị pressure, là người ta bị té hay là fall, tức là người ta té, hay là người ta uống thuốc sai lầm, bất cứ một cái điều nào đó, thì có thể là Agruss Law Firm có thể giúp mình để mình tìm hiểu được những cái sự kiện mình làm như thế nào để người ta phải bồi thường mình đúng và người ta làm cho the right thing nhé. Và một cái điều nữa đó là khi mà đi bộ, quý vị đi bộ ở trên đường mà nhiều khi mình bị xe đụng đó, thì mình phải biết là người ta có lỗi khi mà người ta đụng một cái người mà đi bộ ở trên đường, hoặc là người ta băng qua đường đèn xanh hoặc là đèn đỏ, thì những cái điều đó mình có thể nhờ cái Agruss Law Firm mình thưa kiện, mình thưa để mà mình được cái tiền bồi thường. Và cái cuối cùng là malpractice. Malpractice là thường thường là về phòng bác sĩ, thì những bác sĩ người ta cho mình cái toa thuốc, hoặc người ta cho mình sai thuốc, hoặc là người ta cho mình quá đô thuốc, thì mình uống mà nó bị một cái side effect mình nào mà bị nặng, mình có thể bị tổn thương ở trong cái nội tạng, hay là bất cứ một cái tình trạng nào mà nó nghiêm trọng, thì mình cũng có thể nhờ tới luật sư để người ta giải quyết cho mình. Yes, I just try to explain most of the case Agruss Law Firm handle. Some of the case, the people, they never pay attention, like, dog bites, or, when you walk on the street and then you get hit by the car accident, right? I have another question, relate to the fall or dog bite. When you fell in the shopping, or you fell on the street, or you fell in the private, property, what is the difference? Do you can you tell me what is the difference? Because when you walk in the shopping, for example, snow or anything wet or something, so that's a different from the public and the private property. Right. So when you have a slip and fall accident, it's generally you're going after the property owner and their insurance company primarily. If you fall at a grocery store, you're going after the insurance company for the grocery store. If you fall outside of a store, same thing, you're going after the store. And let me give you an example of a case where we actually just settled it. A woman was at a big box store. I can't mention the name because of confidentiality. Yes. But anyway, she was at a store. One of the store owners, to clear something off on the sidewalk that was in front of the store, had put some water out to clear some stuff up. Anyway, it was in February. The water froze. When she came out of the store, she slipped and fell. And what's interesting about that case is she never thought of going after the store or their insurance company for 6+ months. And then finally, her son, who works with us, said, hey, give Agruss Law Firm a call. I think they can help you out. And she said, well, I wasn't really planning on pursuing anything. And anyway, we were able to settle her case, get all of her medical bills paid, get her lost wages, get her damages. Our fees were paid as well. Okay. So if you slip and fall outside, you're generally going after the property owner. If you slip and fall in a store, you're generally going after the store owner. And in reality, you're just going after insurance companies. Oh, I see. Okay. Vâng, luật sư Mai cũng chia sẻ thêm về cái vấn đề mà slip and fall. Nếu mà quý vị mà té trong cái tiệm hay là té trong một cái shopping gì đó, thì luật sư người ta sẽ tìm cái insurance bảo kê của cái property đó, là bất cứ một cái cơ sở thương mại nào đều có cái insurance đó, thì người ta sẽ tìm cách để người ta bồi thường. Ví dụ như đó là mình không đi làm được thì mình lost wage, right? Thì mình có thể compensate, hoặc là những cái medical bill mà mình phải trả cho nhà thương hay là xe cứu thương mà nó chở bên này đó, thì tất cả những cái chi phí đó mình cũng được bồi thường. Vâng, thì quý vị phải chú ý khi mà mình đi ở trên bất cứ một cái nơi nào, public hay là private, thì cái property bất cứ chỗ nào nó đều phải có cái insurance. Thì đó là cái điều mà mình phải liên lạc với Agruss Law Firm, thì người ta sẽ giúp đỡ và người ta giải thích cho mình rất là rõ. Yes, thank you. I got the second question is it worth get a lawyer for a minor car accident? Yes, short answer is yes. As Taylor mentioned, we primarily handle auto accident cases as far as our personal injury practice goes.
And I see this time and time again where people think they're involved in a minor accident, they're not injured, they don't think they're injured, and then all of a sudden a couple of weeks go by and things get worse. So we've handled some cases where it seems like it's a minor accident, and 3 months down the road someone's getting surgery. So it's so much better to be safe than sorry. And look, if it's a minor accident and it turns out that maybe you go to the urgent care once and you have no follow-up treatment, that's great news, right? You're not injured, you're back to how you were. And in those cases, we'll simply just advise people, maybe it just doesn't make sense to hire a lawyer, you can probably handle this on your own. So no one ever pays our fees and costs until we settle a case. And so even if it's a minor accident, always reach out, talk to a lawyer, talk to us, and we're here to help. Yeah. Vâng, câu hỏi thứ hai mà Agruss vừa đặt là nó có quan trọng, nó có đúng để mình nhờ một luật sư trong cái trường hợp gọi là minor car accident. Thì cái minor tức là nhẹ, nhưng mà mình không có biết được như là luật sư Mai vừa trình bày đó là cái primary là mình cần phải biết là cái sức khỏe của mình nó có như thế nào. Có thể là một cái minor accident đó, tức là đụng nhẹ, nhưng mà có thể là sau 3 tháng, after 3 months, tức là sau 3 tháng thì mình sẽ find out là gọi là cái tình trạng của mình nó tệ hơn, nó nguy hiểm hơn, thì làm như thế nào. Cho nên là nếu mà quý vị mà bị đụng xe nhẹ hay là nặng, mình phải make sure đó là mình phải có luật sư để người ta hướng dẫn cho mình phải làm cái gì. Tại vì bất cứ cái đụng xe nào đó, không ai muốn mình bị đụng cả, không ai muốn mình bị gọi là tổn thương cả. Nhưng mà có nhiều cái trường hợp mình bị đụng, nhưng mà sau 3 tháng hay là 4 tháng thì cái tình trạng nó mới tệ hơn, thì mình phải làm cái gì. Thì luật sư của Agruss Law Firm người ta phải giúp mình làm như thế nào để cho nó đúng. Nếu mà trong cái tình trạng mà gọi là sau 3 tháng, 4 tháng hay là 6 tháng mà mình vẫn bị, thì người ta có thể giúp mình về cái vấn đề nào, thì mình phải biết những cái điều đó là mình cần phải làm. Yes. Another question is that should I get a lawyer for a car accident that wasn't my fault? The answer is absolutely. Okay. When you hire an attorney like Agruss Law Firm, Yes. we'll be able to help you from the very beginning. We'll help you with your property damage claim. So if your vehicle is damaged and needs to be repaired, or you need a rental vehicle, we'll handle that for you. We'll handle your lost wages. So if you're taking time off work, we'll make sure that the proper documentation is completed so that you're later compensated for that. We'll get you into treatment. We'll take care of your medical bills. And we'll do all this to maximize your settlement, because that's the ultimate goal. So we handle everything with the insurance companies, your providers, getting your car fixed, and you can just focus on getting better and getting the treatment you need to maximize your settlement. Right, okay. Thank you. Câu hỏi cho luật sư Tyler đó là mình có cần luật sư khi mà mình bị một cái car accident mà cái đó không phải là cái lỗi của mình, thì cái answer đó là yes, mình phải có luật sư để người ta biện hộ cho mình. Luật sư đó người ta phải gọi là biết cái cách để mà người ta làm thế nào để mà người ta maximize, tức là người ta đòi cái tiền bồi thường thỏa đáng cho mình. Cái tiền bồi thường thỏa đáng đó cho mình đó là cái insurance, cái car insurance nó phải bồi thường cho mình, chứ không phải là mình đòi tiền của cái người mà bị đụng. Khi nào mà cái người đó người ta không có insurance, nó là một cái vấn đề khác, thì Agruss Law Firm người ta là chuyên môn về những cái sự kiện mà đụng xe. Thì quý vị phải nhớ là sao? Thứ nhất là cái property damage, là cái xe của mình có thể là cái insurance kia nó chỉ có 10.000, nhưng mà cái xe mình tới 40.000, 50.000, 60.000, thì làm sao mà mình đòi được cái tiền bồi thường thỏa đáng. Thì hệ thống của Agruss Law Firm người ta biết cái cách, người ta sẽ nhìn thẳng vào, nhìn sâu vào cái policy, cái insurance đó, để người ta có thể tìm cách để người ta đòi cái tiền bồi thường nó thỏa đáng, nó thích đáng. Cái thứ hai đó là cái medical bill. Medical bill nó có thể lên tới cả 100.000. Thì làm thế nào để mà mình make sure là mình có đủ cái số tiền để mình trả cái medical bill. Thứ ba đó là nếu mà quý vị mà đang đi làm, mình mất việc làm, tức là lost wage, mình cũng có thể được bồi thường. Và một cái điều cuối cùng đó là cái treatment cũng như là cái settlement
Thì cái treatment với lại cái settlement hai cái đó khác nhau. Cái treatment là tất cả những cái tiền mà ở trong hospital, nhà thương, hay là mình phải đi evaluation, bất cứ cái gì đó là mình cũng được bồi thường. Và cái settlement đó là người ta phải bồi thường mình trên cái tiền mà người ta mua cái bảo hiểm đó như thế nào, nó nhiều hay nó ít, thì người ta sẽ căn cứ trên đó để mà người ta cố gắng người ta giúp cho mình được một cái số tiền nó đích đáng khi mà mình bị cái accident. Yes, thank you for your answer here. Another question: Is it important to hire an attorney right away after a car accident? Yeah, it's super important. It's probably one of the most important things you can do right after an accident. Obviously, get treatment right away, and then the next thing you should do is contact an attorney. The reason being is the insurance companies are doing an investigation immediately, like same day, Right. and you want to make sure that you have a lawyer who's doing the exact same thing, who's ordering the police report, talking to witnesses, and then also making sure that all the insurance companies are put on notice that we represent that client, because the first thing an insurance company does after an accident is they start calling people involved in the accident, they start getting recorded statements, they're immediately trying to minimize their damages, which is the opposite of what we're trying to do, which is to make sure our clients are getting fair and reasonable settlements. Yeah. So by all means, contact an attorney right away. Even if you decide you don't want to hire them, even if you are lucky enough where you're not injured long term, it always makes sense to talk to an attorney right away. Yes, thank you. Với câu hỏi vừa đưa ra đó là nó có quan trọng để mình hire attorney hay không? Nó rất là quan trọng. Cái câu trả lời là nó yes, nó rất là quan trọng, mà nó quan trọng hơn nữa đó là sao, là mình phải gọi ngay lập tức. Là tại vì sao? Văn phòng Agruss Law Firm người ta chuyên môn, người ta biết những cái điều nào. Thứ nhất là quý vị không cần phải gọi cho cái insurance của mình, mà mình phải gọi cho luật sư để luật sư người ta giúp mình cần phải làm cái gì trước khi mà mình liên lạc với lại cái công ty bảo hiểm, cái car insurance. Thì mình phải hiểu là sao, cái mục đích quan trọng nhất đó là bảo hiểm người ta minimize cái compensation. Thì luật sư người ta sẽ nhìn vào trong cái policy, người ta understand, người ta hiểu được rõ tất cả những cái chi tiết, thì người ta có thể đòi cho mình là maximum, tức là cái số tiền mà khổng lồ nhất, nhiều nhất để chúng ta có thể trang trải tất cả những cái tiền bill. Và quan trọng nhất là mình phải biết là mình phải có cái police report. Thì căn cứ trên cái biên bản của cảnh sát, police report rất là quan trọng, cho nên quý vị phải có được cái đó. Là mình phải cần những cái sự xác định của cảnh sát, và những cái documentation đó, những cái điều khoản ở trong cái report của cảnh sát đó, thì Agruss Law Firm người ta sẽ nhìn vào đó để người ta biết, người ta sẽ giúp mình được cái điều nào. Thì tất cả quý vị phải nhớ là khi mà mình bị một cái accident là mình phải liên lạc với luật sư right away, là mình phải call Agruss Law Firm right away để cho người ta cho mình những cái điều gọi là cái advice đó, nó đúng, và mình phải làm cái gì cho nó thiết thực hơn. Yes. Another question is, if I partially at fault for a car accident, can I still bring a personal injury claim? Yes, and I think a lot of people don't know this, that even if you are 50% at fault, Yes. you can recover in an accident. If you're more than 50% at fault, you cannot. And this is really up to the jury to decide. Your recovery will be based on your percent at fault. For example, say the jury awards you $100,000, but they found you to be 10% at fault. You would actually get $90,000 instead of the full $100,000. So even if you're 50% at fault, you're partially at fault for an accident, you should still contact us to see if you have a case. Okay, all right. That's a very, very interesting, right? Yeah, I never heard about it. Okay, I'm just learning today. Okay. Vâng, câu hỏi cho bà luật sư Tyler đó là, nếu mà chúng ta bị trong cái trường hợp đụng xe mà không phải là 50% thôi, 50% đó là cái lỗi của mình có được bồi thường không? Mình có cần luật sư để mà mình tranh cãi về cái vấn đề mà personal injury hay không? Thì cái quyền lợi của chúng ta, nếu mà chúng ta bị 50%, mình vẫn có quyền để mình claim vào cái insurance. Và bà vừa cho biết một cái điều rất là quan trọng, đó là chúng ta có thể đòi lên đến gọi là 90%
cái tiền mà gọi là người ta bồi thường cho cái personal injury của mình. Cho nên quý vị cần, nếu mà trong cái trường hợp mà đụng xe mình biết là có lỗi của mình nhưng mà không phải là hoàn toàn lỗi của mình, thì mình vẫn phải liên lạc với lại cái Agruss Law Firm, người ta sẽ giúp cho mình, người ta sẽ cho mình những cái advice như thế nào để mà người ta có thể kiếm được cái tiền bồi thường cho mình, là maximum up to, nó có thể đến 90%, 90%. Thì quý vị cũng phải nên chú ý cái điều đó. Yes, so that's a very important question, right? I never heard anything about it, and I have no clue. Okay, we still have the benefits, up to like 80 or 90%, even our fault, right? Yeah, that's a very good issues there. The next question is how there is car insurance if someone hit your car. Sure. So if someone hits your car, typically their insurance will pay for all of your damages, like property damage, your medical bills, your lost wages, pain and suffering, things like that. What's nice is oftentimes you can have coverage on your own policy as well. So for example, your own insurance policy will have something called medical payment coverage, which pays for your medical bills as well. So this is another reason why it's so important to talk to an attorney, because in an accident there are multiple layers of insurance coverage, both with the at-fault drivers and with your own insurance company. And our job is to figure out all the different avenues of coverage and make sure that you get maximum compensation and that you're fairly compensated. Yes, thank you. The question, câu hỏi mà anh Chris vừa đưa ra đó là vấn đề nếu mà cái trường hợp mà mình bị đụng xe đó thì cái insurance rất là quan trọng, car insurance rất là quan trọng. Và luật sư Mai cũng vừa cho chúng ta biết là sao cái insurance nó có many layers, nó có nhiều cái option trong đó, nó có nhiều cái phần ở trong đó mà mình cần phải hiểu. Thì Agruss Law Firm người ta hiểu rõ cái vấn đề mà cái insurance nào nó sẽ bồi thường cho mình những gì. Ví dụ như cái vấn đề mà là medical treatment, medical thì nhà thương, hospital, rồi mình đi vô trong evaluation, xong rồi mình vấn đề nurse. Thì trong cái policy đó, mỗi cái car insurance policy nó sẽ có nhiều cái điều khoản mà quý vị nhiều khi không có chú ý, không hiểu được nó sẽ compensate, nó bồi thường cho mình cái gì. Thì mình phải hiểu cái policy, tức là khi mà mình sign cái contract trong đó mình phải mua cái phần nào, ví dụ như đại khái như là collision hay là liability, thì mình phải hiểu rõ những cái điều khoản đó. Nếu mà mình không hiểu rõ thì mình phải có luật sư, thì luật sư người ta nhìn vào trong cái policy của cái insurance, car insurance đó, người ta sẽ quyết định là cái phần nào mình sẽ được compensate. Nếu không được thì ta có cái cách khác để người ta giúp cho mình được cái tiền gọi là maximum compensate. Maximum compensate, cái đó rất là quan trọng cho quý vị, là tại vì sao? Không phải là mình chỉ được cái tiền hưởng đó không, mà dùng cái tiền đó nếu mà mình bị vào nhà thương nặng thì cái tiền ở trong nhà thương rất là cao, mình phải đủ cái tiền để mình trả cho tiền nhà thương. Thì cái hospital bill hay là cái medical bill thì cái đó nó là những cái phần chính. Thì quý vị phải liên lạc với lại luật sư, thì có thể gọi thẳng cho Agruss Law Firm, thì người ta sẽ giúp cho bạn, người ta sẽ biết cái cách nào để mà người ta là tìm mọi cách để cho mình được bồi thường một cách đích đáng. The next question is for Tyler, right? What if I'm injured in a car accident and I don't have health insurance? What can we do? If you don't have health insurance, what we've done is over the past few years is create a network of healthcare providers, from doctors, physical therapists, pain management doctors, who will treat our clients even if they don't have health insurance. It's great. Our clients get all the treatment that they need, including surgery if they need it. And then these healthcare providers get paid as a part of settlement. So our clients never have to worry about their medical bills. Again, they can just focus on getting treatment to maximize their results. Our firm will even assist with scheduling appointments. We stay on top of our clients to make sure they're listening to what their doctor's doing and really just getting all the treatment that they need. Yes, okay. All right. Vâng, câu hỏi Andy Cruz vừa đưa ra là nếu mà quý vị mà bị đụng xe mà quý vị không có health insurance thì câu hỏi này rất là quan trọng. Quý vị cũng phải thận trọng, là tại vì nếu mà bên Mỹ này, nếu mà quý vị mà bị đụng xe mà không có cái health insurance đó, thì mình phải trả cái tiền rất là nhiều. Thì
luật sư Tyler vừa trình bày cho mình biết là Agruss Law Firm có một cái network, một cái hệ thống bác sĩ và cũng như là những chuyên ngành là những người mà gọi là surgery hay là về chuyên môn về gọi là những cái tai nạn thì đụng xe, gãy xương hay là nó có nguy hiểm đến cái sinh mạng của mình không, thì người ta có quyết cái hệ thống, một cái network về healthcare, người ta sẽ giúp cho mình được treatment, tức là người ta trị bệnh cho mình, hoặc là người ta xem, người ta theo dõi gọi là cái bệnh tình của mình, nếu mà cần mình giải phẫu hay là người ta phải đưa mình vào trong nhà thương, thì Agruss Law Firm người ta có một cái network, một cái healthcare network, thì người ta sẽ giúp cho mình giải quyết được những vấn đề đó. Vậy thứ hai đó là sao, người ta theo dõi cái tình trạng mà gọi là treating, người ta phải giúp cho mình làm như thế nào để cho mình không có còn bệnh hay là bị thương tích, và cái quan trọng nhất là cái medical bill. Ok, cho nên quý vị không phải lo về cái vấn đề là mình có trả tiền hay không, là tại vì tất cả những cái service này đã người ta giúp mình sau khi mà mình được bồi thường, thì người ta sẽ dùng cái tiền bồi thường đấy, người ta trả tất cả những cái tiền medical hay là tiền nhà thương hay tiền bác sĩ. Cho nên quý vị nếu mà có những cái thắc mắc nào mà về insurance, car insurance hoặc là health insurance thì quý vị phải gọi cho Agruss Law Firm, thì người ta sẽ nhìn vào đó, người ta giải thích cho mình một cách rõ ràng và người ta cố gắng, người ta sẽ giúp cho mình maximize, tức là nhiều cái tiền mà để cho chúng ta cover tất cả những cái bill. Nếu mà chúng ta cảm thấy là chúng ta không có handle được, tức là mình không có giải quyết được đó, thì ở đây Agruss Law Firm người ta có thể lo cho tất cả quý vị những cái điều đó. Yes, so we take a short break and we come back. Chúng tôi xin trở lại với một số thông tin thương mại, và chúng tôi sẽ trở lại để nói nhiều thêm về vấn đề mà gọi là personal injury. Xin chân thành cảm ơn tất cả. Kính chào quý vị. Tổ hợp luật sư Agruss là một tổ hợp luật sư có trên 1.000 đánh giá 5 sao. Tổ hợp luật sư có rất nhiều luật sư kinh nghiệm chuyên lo về nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong đó, chúng tôi có luật sư chuyên lo về thương tích gây ra bởi tai nạn xe cộ, bị thương tích tại nơi làm việc hoặc trong siêu thị, người thân bị ngược đãi trong nhà dưỡng lão, sơ suất trong y khoa hoặc thương tích bị thú nuôi tấn công, các vấn đề quấy rối đòi nợ, vấn đề bị sai sót trong điểm báo cáo tín dụng của quý vị. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có luật sư chuyên lo về các vấn đề hình sự, phạm pháp, DUI, lái xe bị phạt tích kịch, luật sư chuyên về gia đình, ly dị, công chứng, di sản, thừa kế tài sản, thiết lập di chúc, luật sư về mua bán nhà cửa hoặc mua bán tiệm nail, mua bán cơ sở thương mại, tranh chấp kiện tụng cơ sở thương mại. Luật sư về khai phá sản sẽ giúp quý vị nếu quý vị không còn khả năng trả nợ và muốn làm lại từ đầu. Luật sư về di trú, bảo lãnh thân nhân sang Mỹ, du lịch, du học, EB3, EB5 và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui lòng liên lạc với Ngọc, số điện thoại là 773 906 9999, 773 906 9999. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Văn phòng khai thuế Vsam Chicago. Chúng tôi chuyên thiết lập và cung cấp các dịch vụ về khai thuế, kế toán, sổ sách cho cá nhân và cơ sở thương mại với chất lượng đạt tiêu chuẩn với giá cả tương đối và giá trị cao. Chúng tôi hiểu rằng khách hàng là những người mang tới sự thành công cho chúng tôi. Chúng tôi muốn thiết lập mối quan hệ lâu dài dựa trên sự tin tưởng và cam kết để đáp ứng các nhu cầu cần thiết cho khách hàng. Hãy chọn chúng tôi với nhiều năm kinh nghiệm để phục vụ tốt nhất. Xin liên lạc số điện thoại 773 564 9113. Văn phòng tọa lạc tại 1100 West Argyle Street, Chicago, Illinois 60640. Rất hân hạnh được đón tiếp quý vị đồng hương. Vsam Merchant Service, người Việt phục vụ người Việt với phương châm tận tâm tận tình phục vụ chu đáo, giá cả cạnh tranh. Vsam Merchant là công ty chuyên gắn máy credit card và post system cho tất cả các dịch vụ như nail salon, nhà hàng, văn phòng nha sĩ, bác sĩ, chợ và các doanh nghiệp khác. Không hợp đồng, miễn phí máy, tiền vào băng mỗi ngày, miễn phí thiết kế website, miễn phí lắp đặt TV. Bao nhiêu quảng cáo trị giá $500, tặng $500 khi mua sản phẩm của Vsam Merchant. Miễn phí sử dụng 6 tháng post system của
Vsam Merchant, bảo đảm quý vị sẽ hài lòng và tiết kiệm hàng tháng. Mọi chi tiết xin liên hệ Quý Ngọc 773 906 9999, Hải Văn 773 302 8888, địa chỉ 1100 West Archive Street, Chicago, Illinois 60640. Vâng, xin trở lại với chương trình talk show về luật và đời sống ngày hôm nay. Chúng ta đang nói về car accident và đặc biệt nhất đó là personal injury. Thì tất cả quý vị cũng hiểu rằng cái personal injury nó rất là nguy hiểm cho mình, là tại vì khi mà mình bị thương tích á, thì mình sẽ không có thể mình đi làm được, tức là mình lost wage, hoặc là mình phải nằm ở trong nhà thương một thời gian, hoặc là mình bị nặng hay là nhẹ trong vòng một vài tuần, mình không có một cái cảm giác nào, mà sau đó vài ba tháng thì bắt đầu mình bệnh trở lại. Thì lúc bây giờ đó mình cần làm gì? Thì những cái question đó, những cái câu hỏi đó, những cái nan giải đó, giống như luật sư Mai vừa có thể chia sẻ thêm đó là quý vị phải hiểu sao luật sư người ta làm, người ta không có tính tiền mình ngay lập tức, tại cái đó là free consultation, thì những cái fee đó là đều free hết, người ta không có charge mình cho tới khi nào mà mình được cái tiền settlement, tức là cái tiền bồi thường, thì người ta mới, lúc bây giờ người ta mới dùng cái tiền đó để người ta trả tiền cho bác sĩ cũng như là tiền làm việc của người ta, và đặc biệt đó là cái maximize, gọi là cái compensate cho tất cả quý vị. Thì cái câu hỏi mà kế tiếp đó, yeah, so we go to next question here. How long does a car accident settlement take? Yeah, that's a good question. We get asked that all the time. You know, when's the case going to settle? It's a common question. So we typically settle cases within 30 to 45 days after our clients are done with treatment. And what's really important about that, there's two things that are important. One, we never settle a case while our client is still getting treatment because we don't know what their damages are. Right. And then secondly, while our clients are getting treatment, we're making sure that we're ordering all the records and bills, getting lost wages, and getting the evidence we need, so when it does come time to settle a case, we get a quick response. Yeah. So what happens is we gather all the evidence. When our client's done treating, we send out a settlement demand, and if the case is going to settle pre-suit without filing a lawsuit, we generally settle within 30 to 45 days after we send out that settlement demand. Yes. And I'm just giving you sort of the general answer of what typically happens. Sometimes we have cases where our clients are significantly injured, they're still getting treatment, but there's not enough insurance on the other side, and we settle those cases quickly. Sometimes cases don't settle for whatever reason, and we have to file a lawsuit. But we have a really good system that manages all of our cases. Our law firm software keeps track of everything. We're gathering evidence as our clients are receiving treatment, and the moment they're done treating, we settle cases quickly. Yeah. Okay, thank you. Với câu hỏi Andy Chris vừa đưa ra, đây là một câu hỏi mà rất là thông thường. Quý vị thường đặt câu hỏi đó là người ta sẽ settlement, tức là người ta sẽ giải quyết trong vòng bao lâu? Vâng, thì luật sư Mai vừa cho biết rằng đó là sau khi mà người ta collecting tất cả những cái thông tin, ok, và nó có hai vấn đề. Một là tất cả những cái thông tin thì thường đó là mỗi một cái case tùy theo cái scale lớn, nhỏ hay là nặng hay nhẹ, thì trong vòng 30 cho tới 45 ngày, between 30 day up to 45 day. Nhưng không có nghĩa là chắc chắn 30 ngày hay là 40 ngày, là tại vì sau khi mà người ta quý vị phải phải treatment, thì cái treatment nó phải đôi khi nó có thể là 1 tháng, 2 tháng hay là 3 tháng. Thì sau khi mà cái treatment đó, người ta phải collect hết tất cả những cái thông tin, nó phải chính xác cho tất cả quý vị, và người ta phải tìm hiểu tất cả về cái vấn đề mà cái bảo hiểm của mình, rồi cái policy của mình phải biết tất cả những cái thông tin đó, và người nào người ta lỗi hay là không lỗi như thế nào, người ta phải sắp xếp đâu đó đàng hoàng trước khi mà người ta đi vào cái vấn đề mà là settlement. Thì cái vấn đề mà cái settlement nó không có phải là 1 ngày 2 ngày, mà nó thường là nó phải từ 45 ngày, tức là 1 tháng rưỡi, cho tới có thể là nhiều hơn là 2 tháng hoặc 3 tháng. Thì quý vị cũng biết là khi mà những cái trường hợp đặc biệt đó, thì người ta phải claim, người ta phải file cái lawsuit. Thì khi nào mà file cái lawsuit đó, thì mình phải làm việc với tòa án. Thì khi mà tòa án đó thì nó sẽ kéo dài thời gian hơn, cho nên quý vị phải kiên nhẫn. Nhưng vấn đề chính đó là mình Agruss Law Firm, người ta biết người ta cần phải làm cái gì trước khi mà người ta quyết định settlement. Tại vì khi mà settlement là đó là cái quyền lợi mà quý vị cần phải có, quý vị hưởng được. Yes, next question is for, I think, for Ms. Tyler here. Okay. How long does this take to get paid after a settlement?
Where's my check, right? Yeah, where's my money? That's our where's my favorite money? question. The great news is we move at lightning speed. So once a personal injury case is settled, we can usually get our clients paid in 10 to 14 days. We've discussed this on the show a bunch. We are a very tech-savvy office, and we are rolling out this new system where we'll soon be able to wire our clients' settlement funds. So we'll be able to get them paid even sooner than 10 to 14 days, which is great because everyone in Chicago knows the mail is absolutely terrible. Yeah. So this will be great for us and for our clients as well to get them money directly into their bank account. Oh, wow, that's great. You know, what I like is, you know, with lightning fast. Lightning Wow. fast. Okay. Yeah. Vâng, thưa tất cả quý vị, đây là một cái câu hỏi, một cái question mà bà luật sư Taylor vừa trả lời, đó là khi nào thì mình nhận được cái paycheck? Tất cả mọi người, chúng ta khi nào mà sau khi mà chúng ta bị tai nạn là chúng ta cần tiền để mà sửa xe hoặc là đi nhà thương vân thì ai cũng cần tiền cả. Thì cái quan trọng nhất là mình phải biết là mình làm cái gì. Thì Agruss Law Firm người ta biết, người ta làm rất là lẹ, nó gọi là lightning fast. Cho nên nghĩa là người ta sẽ có một cái system, một cái hệ thống report, cũng như là người ta lại cái hệ thống người ta làm việc rất là lẹ để người ta cố gắng làm sao sau khi cái gọi là cái settlement từ 10 ngày cho tới 14 ngày là quý vị sẽ có tiền, sẽ có check. Thì quý vị phải tin tưởng vào cái Agruss Law Firm. Thứ nhất là làm việc là nó phải accurate và nó phải lẹ. Mong rằng tất cả quý vị nếu mà có một cái question hay câu hỏi nào thì quý vị có thể call thẳng cho Agruss Law Firm, luật sư Mike hoặc là Tyler, thì người ta sẽ giúp đỡ cho tất cả quý vị những câu trả lời và mình cần phải làm gì. Quan trọng nhất là mình cần phải làm gì để cho cái trường hợp của mình, cái case của mình nó phải settlement càng lẽ càng tốt, càng nhanh, là tại vì chúng ta cần tiền và tiền để mà trang trải tất cả những cái chi phí. Yes, the next question is you know, how much do lawyers charge for a car accident? Sure. So we work on all of our personal injury cases on a contingency fee, and what Yes. that means is we get a percentage of the recovery. So there's no risk when we're hired. Our services are free unless we win and get a settlement. And Yes. our contingency fee is 1/3, and that never changes. So if we have to file your lawsuit and litigate it for a couple of years, our fee stays 1/3. If we go to trial, our fee also stays 1/3. And this is something we've talked a lot about on this show, and I think it's really important for people to understand that some other lawyers out there will charge 40% when a case is filed, Yes. and if the case goes to trial, they'll charge 50%. And I've seen this most often when other personal injury attorneys are dealing with clients who maybe don't understand the system Right. that well, or maybe they weren't born in the U.S. because it's a very litigious country, and so it's really important for people to understand that you know, the contingency fee is 1/3 when they hire us, and that other attorneys oftentimes charge more, and we don't. So our fee always stays the same. Yes, okay, thank you. This is very important, you know, people, everybody concerned about the money, okay, how much are they going to pay the lawyer? Because first of all, when you're talking about a lawyer and then you go to the trial or you go to the course where you pay a lot of things, and you know, usually, okay, people, they're very scared when they say, well, you do have to deal with a lawyer, right? But actually, this is very straightforward and it's very, you know, decent, very reasonable, right? Yeah, and unfortunately, some personal injury attorneys out there, they're, you know, they maybe take advantage of the system Right. a little bit by, Yes. not necessarily take advantage of the system, but they take advantage of people who may not understand Right. what other attorneys in the community charge. And so Right. they'll charge 40%, 50%, and it's really high in my opinion. So Yes. we're always a third. Yes. And our contract with our clients says that. It's a third and it never changes. Yes, thank you. Vâng, câu hỏi Agruss vừa đưa ra đó là một câu hỏi rất là quan trọng và tất cả quý vị đều lo ngại về cái vấn đề mà mình trả tiền, cái fee cho luật sư, cái fee to the lawyer or attorney. Thì Agruss Law Firm, cái policy đó là người ta không có charge mình một bất cứ cái tiền nào, người ta chỉ tính cái tiền. Quý vị không có phải lo ngại khi mà mình phải trả tiền trước hay là sau, mà nó có một cái fee là mình phải trả cái tiền đó là sau khi mà cái case mà được settle đó thì người ta sẽ lấy 1/3 số tiền của mình, 1/3, tức là 1/3. Nhiều luật sư khác, những cái law firm khác người ta có thể lấy up to là 40%, 40%, hoặc là nếu mà mình go to cái trial
tức là mình đi ra ngoài tòa án, ra court thì người ta có thể charge mình đến 50%. Nhưng Agruss Law Firm đó là một cái best policy, người ta chỉ charge mình 1/3 và nhớ là người ta chỉ charge mình khi nào mà khi mà được settlement xong người ta mới charge mình, chứ người ta không có phải là lấy tiền mình trước hay là mình phải trả, mình móc tiền túi ra mình trả. Cho nên quý vị phải tin tưởng Agruss Law Firm là một cái law firm mà nó được tín nhiệm và nó uy tín khi mà người ta làm việc, người ta làm bằng mọi cách để mà cho cái tiền bồi thường của mình nó chính đáng, và người ta chỉ lấy tiền mình khi cái settlement nó xong, và người ta chỉ charge mình 1/3. Đó là quý vị việc 1/3. Thì ví dụ cái case là 10.000 thì người ta chỉ charge mình chỉ có 3.000 mấy thôi, còn cái số tiền còn lại là đó là cái tiền bồi thường của mình. Yes, I like the 1/3 pay, because that's a very reasonable and people, they did not worry about any hidden free something like that, right? Yeah, that's very good. The next question is how do I get the money from the car accident? Yeah, how do you get the most amount for your settlement? And the answer is pretty simple. It is get the treatment that you need and listen to your doctors. So your relationship with the doctors is really important. You need to be honest with them and you need to trust them. If they tell you need to go to physical therapy 3 times a week for 12 weeks, you need to go 3 times a week for 12 weeks. Yes. I know life happens, life is busy, and our clients like, well, I have to work, I have to do this. You need to make time to get the treatment that you need. Be honest with your doctors. When you're at those appointments and they're asking you, how is this affecting your life? What are activities you can and can't do? Can you not lift things, clean, or cook that you used to? Make sure that you're telling your doctors this, and they will try and get you the best treatment possible to make a recovery. So really, your treatment and your dedication to your treatment and that relationship with your healthcare providers will maximize your settlement. And we stay on top of our clients. We're making sure that if they're missing appointments, we're telling them you need to get treatment, because at the end of the day, we know if they don't get a great settlement, they're going to come back to us and we're going to say, hey, you missed these appointments. Right. And we make sure that doesn't happen by staying on top of them and their treatment. Yeah. And the doctors we work with are really good too about following up with patients. They're really good about following up with us after our clients go to their office. So it's a very transparent system that we have with the doctors we work with, our clients going to appointments, getting treatment, and it really works out well. And look, at the end of the day, we want our clients to get better. And then at the end of the day, we want to make sure that they get a reasonable settlement. Right. Yeah. Okay. Câu hỏi vừa đưa ra đó là làm thế nào để mà mình được cái tiền mà the most compensation, tức là mình được trả cái tiền mà bồi thường cho mình nó đích đáng. Ok, nó nhiều nhất, mình nói thẳng ra là nó nhiều nhất cái phần lợi của mình. Thì luật sư Mai cũng như là luật sư Tyler vừa cho chúng ta biết là sao. Thứ nhất là mình phải có một cái văn phòng luật sư làm việc cho mình right away. Thí dụ như mình gọi bất cứ một cái luật sư nào được, nhưng mà trong cái trường hợp mà car accident thì mình phải gọi cho Agruss right away, mình không có chờ đợi. Là tại vì người ta sẽ biết làm thế nào để mà mình có thể 3 cái vấn đề là người ta giới thiệu mình đến những cái văn phòng bác sĩ, và mình phải follow up, mình phải theo dõi những cái lời của bác sĩ làm việc. Là quan trọng nhất là mình phải đi tất cả những cái appointment, mình không thể nào miss những cái appointment đó. Tại vì nếu mà mình miss cái appointment đó thì người ta không có chứng minh được cho mình đó là mình cần cái sự treatment về cái personal injury của mình. Mình bị một cái nào đó thì bác sĩ người ta khuyên cái điều nào là quý vị phải follow up, phải theo dõi, và chúng ta phải làm đúng như cái lời của bác sĩ người ta muốn. Thứ hai đó là những cái điều khoản mà của trong cái healthcare system, đó gọi là healthcare provider, đó là mình phải theo dõi người ta recommend mình làm cái điều nào mình phải làm cho đúng. Vì những cái treatment đó là trên những cái treatment đó thì mình mới biết là người ta đòi hỏi cái điều nào. Nếu mà mình bị thương tích nặng thì mình phải đi theo những cái lời của bác sĩ mỗi một cái appointment là mình phải theo dõi để người ta biết là cái tình trạng
bệnh của mình nó ra như thế nào. Ví dụ mình gãy xương hay là mình bị nội tạng ở bên trong, thì với tất cả những cái hồ sơ đó và những cái bác sĩ đó cũng như là những cái cơ sở y tế đó, người ta sẽ giúp cho mình làm mọi cách để mà mình có được một cái sự phục hồi càng sớm càng tốt, và nó phải rõ ràng và nó tốt cho cái sức khỏe của mình. Thì lúc bây giờ đó thì luật sư người ta mới biết, người ta căn cứ trên những cái hồ sơ đó và người ta sẽ làm việc với lại cái car insurance, thì bảo hiểm, thì bắt buộc là cái bảo hiểm nó sẽ bồi thường cho mình một cách đích đáng. Là tại vì bảo hiểm thường thường nó là sao, nó không muốn trả tiền cho mình, cho nên mình cần phải có là lawyer. Thì khi mà mình có lawyer thì những cái điều mà lawyer recommend mình cũng như là bác sĩ recommend mình, healthcare provider, mình phải theo dõi nó và mình phải làm việc đúng cái tiêu chuẩn của người ta. Lúc bây giờ đó thì văn phòng Agruss Law Firm người ta mới có thể là đòi hỏi cái tiền mà bồi thường cho mình một cách đích đáng. Vâng, thời gian thì nó cũng chỉ có hạn thôi. Hy vọng là những cái điều mà hôm nay luật sư Mai cũng như là luật sư Tyler đã giải thích cho tất cả quý vị, nó sẽ có những cái điều mà quý vị thỏa mãn và quý vị chưa thỏa mãn. Nếu những câu hỏi nào quý vị chưa thỏa mãn thì có thể email hoặc là gọi điện thoại thẳng về Agruss Law Firm, người ta sẽ có người thẩm dịch và người ta sẽ giúp cho tất cả quý vị những câu trả lời rõ ràng hơn và sẽ hữu hiệu hơn. Trước khi mà chào tạm biệt thì cũng một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi trong suốt một tiếng vừa qua. Before we say goodbye today, because this time is up right now, okay, hopefully, okay, next time we have more time and then we have to discuss some more issues about the personal injury. Thank you again, and before we say goodbye, please say goodbye to the new audience. Sure, thanks for having us on, and there were a couple more things we'll for sure discuss next week about ride shares and property damage that are super important, but, thanks for having us on the show. It was great, and we'll see you next week. Sure, thank you. Absolutely, thank you. We'll see you next week. Sure. Again, one more time, okay, thanks so much for your time. Before we say goodbye, we do appreciate that your time, and you've been following our shows. Một lần nữa xin chân thành cảm tạ tất cả quý vị đã theo dõi chương trình và hy vọng sẽ gặp lại tất cả quý vị vào tuần tới. Xin chân thành cảm ơn và xin kính chào.